món sườn chiên là phải có sườn nè. Thường người ta hay dùng là sườn cốt lết. Phải dùng 300 gram sườn cốt lết. Còn gia vị thì có 3 tép hành tím, 3 tép tỏi và có đường nè. Đường là mình sẽ cho là 1,5 muỗng đường, muỗng cà phê đó, và nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1 thìa tiêu, rồi 1,5 muỗng canh, nước mắm, khoảng cỡ 100 ml nước lọc và dầu ăn. Đó. Còn tỏi và hành tím này mình sẽ cho vào đây luôn, và mình sẽ đâm cho nó nhuyễn ra, rồi mình sẽ ướp, đổ nước mắm vào mà mình ướp cái thịt ha. Thịt mình ướp xong để cỡ 50 phút. Bắt đầu là sẽ đổ dầu và chút chế biến thôi. Cho nước mắm vô luôn. Săn lại cái mùi thơm thì đó là chúng ta sẽ chấm cho ra để chúng ta sẽ cho một ít nước